gia Bạch Mã có tổng diện tích tự nhiên hơn 37.000 hectare, là một trong những vườn quốc gia có diện tích lớn nhất cả nước. Nơi đây quy tụ nhiều loại động thực vật quý hiếm miền nhiệt đới, sở hữu hệ thống những dòng suối, hồ nước, thác, biệt thự cổ, khí hậu mát mẻ quanh năm, phong cảnh hữu tình tựa như chốn bồng lai tiên cảnh. Vườn quốc gia Bạch Mã hùng vĩ với những cung đường đèo ngoạn mục đầy thách thức, nhưng cũng thật mềm mại quyến rũ, với làn mây trắng xóa, lúc trôi bồng bềnh, lúc lại cuồn cuộn. Khung cảnh này làm Kim Ngân chợt nhớ tới những thước phim cổ tích, khơi gợi bao hoài niệm về tuổi thơ. Chứng kiến những đám mây trắng xóa xuống núi dạo chơi, Kim Ngân cảm thấy thật may mắn khi được đến đây vào thời khắc đặc biệt này. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với vườn quốc gia Bạch Mã. Thưa quý vị, Kim Ngân đã trải qua những cảm giác vô cùng là tuyệt vời khi lần đầu băng qua màn sương để lên đến đỉnh Bạch Mã. Và Kim Ngân rất vinh dự khi đồng hành cùng với mình ngày hôm nay đó là anh Trương Cảm, người gọi chim trời trong vườn quốc gia Bạch Mã. Chào em. Dạ em chào anh. Thì lần đầu tiên em đến với vườn quốc gia Bạch Mã, nhưng mà em cảm thấy rất là choáng ngợp bởi vì cái không khí trong lành cũng như là cảnh quan vô cùng hùng vĩ. Thì hiện tại nơi anh em mình đang đứng là cách mặt đất khoảng bao nhiêu vậy anh? Hiện nay là mình đang đứng cách mặt đất là khoảng 1.300 mét. Trước đây vào năm 1932 là Pháp chọn cái Bạch Mã là khu nghỉ dưỡng, cho nên cái khí hậu ở đây rất mát mẻ quanh năm. Đúng rồi. Mà nó chênh lệch vào mùa hè là 9 đến 10 độ ở dưới đồng bằng. Hèn gì mà khi mà em lên đây thì cảm giác rất là thoải mái và rất là mát so với ở dưới mặt đất. Cho em hỏi là tại sao anh lại có cái biệt danh là người gọi chim trời vậy anh? Vì anh là cái bảo vệ rừng. Dạ. Cho nên đã bảo vệ rừng, người kiểm lâm thì thường ăn ở trong rừng để tuần tra kiểm soát, ngăn chặn những người lâm dưng vào khai thác rừng. Thì trong cái giờ rảnh treo vọng trên cây thì nghe chim hót được, mình nghĩ là mình thử chơi. Cuối cùng mình có một cái âm lượng thổi cũng hay, và từ đó mình tập lừng và tìm hiểu lừng, chứ không phải là nghiên cứu. Nhưng mà mình để ý cái tiếng chim hẳn như con người mình. Cái tiếng quậy bày, tiếng cho chim nó ăn, rồi tiếng là tranh chấp lãnh địa, rồi tiếng ghen tuông. Từ chỗ đó mình tập loài này được, loài khác được, và càng ngày là hiện bây giờ là mình có thể là huyết rất nhiều loài, mặc dù không hay ở chim ngoài, nhưng mà phải nói rằng là hiểu được. Và con chim họ cũng bị lầm nhầm, nhiều khi vào mình hiểu thật cười. Có thể mà làm được một cái giọng của những loài chim là đã vô cùng khó, mà đây là anh còn có thể hiểu được những cái giọng nào là phân biệt được của đồng chim thì... Bây giờ là em muốn thực tế để đi vào rừng thì anh cũng giới thiệu và anh sẽ gọi một số loài chim để anh thấy. Dạ. Anh Trương Cảm có thể giả tiếng hót của bất kỳ loài chim nào để nói chuyện với chúng, thu hút chúng lại gần và tạo nên một cuộc giao tiếp thú vị. Đây thực sự là một trải nghiệm tuyệt vời, giúp Kim Ngân hiểu rõ hơn về tầm quan trọng của việc bảo vệ và duy trì môi trường sống tự nhiên cho các loài chim và hệ động thực vật ở vườn quốc gia. Vọng Hải Đài nằm trên đỉnh Bạch Mã, nơi đây thu hút du khách bởi cảnh quan thiên nhiên rộng lớn ẩn hiện trong làng mây, đồng thời là vị trí thuận lợi để ngắm toàn bộ khung cảnh núi non, sông biển đầm phá của Huế tuyệt đẹp từ trên cao. Thật sự thì khi mà lên đây nhìn thì quang cảnh rất là tuyệt vời luôn anh Cảm.
Ở đây là du khách thường là chọn cái điểm gọi là ngắm mặt trời mọc. Dạ. Hai nữa, sau khi ngắm được mặt trời mọc mà cái thời tiết mà đẹp á, là cái vùng này nhìn được cái tổng quan ở vườn quốc gia Bạch Mã. Em cũng cảm thấy là khi mà mình ở trên đây thì không khí nó trong lành hơn rất là nhiều so với ở những nơi khác. Du khách mình những nhà mà họ du lịch khám phá ở lên đây, họ muốn ở lại không về nữa. Dạ. Họ có một cái bài thơ rất hay: ai lên cổng trời mà xem. Là cổng trời là mình nói Bạch Mã này: anh em trúng gió cả đêm lẫn ngày, gió nào cũng mạnh ngang hàng như nhau, thằng cửa trước đứa cửa sau, cùng nhau chém chặt thế là chắc ăn. Nằm chung bên gối bên chăn, cùng nhau trò chuyện âm vang cả giờ, đi vào giấc ngủ dài khờ, ngày mai tỉnh dậy gió reo hết hùng. Trời ơi cảnh vật đẹp sao, bình minh buổi sáng hào quang cả vùng, du khách lưng đến từng cùng, say mê để đội chứng góc ngủ về. Wow. Bạch Mã là rất nhiều cái dãy núi, mà Bạch Mã là thường hay mưa chiều, cho nên khi mưa chiều sáng lại mà mùa hè mặt trời mình chiếu vào những cái tảng đá thì nó bốc hơi lên. Những cái tảng đá như một con ngựa thì nó bốc hơi lên, những cái đám mây, đám khói, những cái sạm ní là như một cái con ngựa trắng, nó phi về phía trước khi gió đẩy đi. Thì ở dưới đường quán đường quốc lộ nhìn trực diện lên Bạch Mã là như một đám mây, là một con ngựa trắng phi về phía trước, gọi là Bạch Mã. Đứng trên vòng hải đài, Kim Ngân có thể chứng kiến sự biến đổi của thiên nhiên. Khi trời nắng, cảnh vật trở nên rực rỡ hơn. Khi mây trắng tới, mây che mặt trời, mây luồn vào núi, mây bay trên những tán cây, tạo nên cảnh tượng lôi cuốn đẹp mắt. Đây là loài hoa mua, nhưng hoa mua này là phân bố trên rất ít, tức là rải rác có vài ba cây thôi. Nhưng mà đặc biệt cái màu sắc thì nó khác hẳn ở dưới đồng bằng, vì ở đấy ảnh hưởng đến cái thổ dưỡng và cái sắc tố khí hậu, nó ảnh hưởng đến cái sắc tố. Tại vì em phải tươi và đẹp, rất đẹp. Hoa màu rất là tươi, màu rất tươi, đó. đúng rồi. Còn cái loài ví dụ du khách họ đến đây họ nhầm lẫn là loài hoa sim, nhưng em thấy cây hoa sim nó phía đây này. Cây này là hoa sim. Nó cũng na ná, nhưng mà cái hoa này thì nó to và nó nổi hơn. Đúng rồi, cái này già đấy, chứ còn con non, cái mà tuổi con non là hoa nó to như thế này này. Mà màu cũng đẹp lắm. Đấy. Đúng là do khí hậu và do cái môi trường đất ở đây, cho nên là hoa nó cũng khác. Anh ơi, ở Bạch Mã của mình thì có những cái hoa gì mà đặc trưng với nổi bật không ạ? Có theo mùa. Mùa hè thì nó có loài hoa này, mùa xuân có loài khác. Ví dụ như hôm nay là chuẩn bị vào hè thì có một số loài như hoa mua này, hoa sim này, rồi hoa trường hồng, đây cái màu trắng này này, đây rất đẹp. Rồi có một số cây hoa dại là cái bên kia này, đây đẹp quá. Còn ngày về mùa mà mới ra xuân á, Tết ra cái là có cái hoa đỗ quyên, hoa đỗ quyên ở dưới suối á. Vườn quốc gia Bạch Mã xanh mướt bốn mùa, điểm xuyết những sắc màu của nhiều loài hoa lá ngập tràn giữa núi rừng hoang sơ hùng vĩ. Nhiều loài hoa ở Bạch Mã nở hoa luân phiên quanh năm. Những cánh hoa mỏng manh đẹp dịu dàng càng làm không gian trở nên thơ mộng. Các loài phong lan mang vẻ đẹp kiêu sa, dù ở giữa đại ngàn hoang vu vẫn đài cát lộng lẫy. Những loài hoa thân thảo, cây bụi, dây leo mang vẻ đẹp hoang dại. Mỗi loài hoa đều mang một sắc thái riêng, từ màu sắc đến hương thơm quyến rũ, thể hiện sự đa dạng của hệ sinh thái trong vườn quốc gia Bạch Mã. Vi vu vườn quốc gia Bạch Mã, mỗi hành trình Kim Ngân như lạc bước vào một thiên đường hoa khác nhau. Đây thực sự là một điểm đến tuyệt vời đối với những người yêu thích vẻ đẹp của các loài hoa dại.
phía sau có một cái hồ rất là đẹp luôn á anh. Đây là cái hồ mà trên đầu thì gần trên đầu thác Đỗ Quyên. Còn phía trên hồ này nữa thì có 5 cái hồ nó liền nhau, cho nên ở trên đó người ta gọi là suối Ngũ Hồ. Ngũ Hồ. Dạ. Thì em thấy nước ở hồ này rất là trong, mà không biết là du khách mà mình tới đây á là người ta có hay xuống. Khách đến thích nước này lắm, tức là khi mà mùa hè mà trời nóng là du khách họ thường chọn cái hồ số 3 ở phía trên kia họ tắm. Mà nếu an toàn là họ tắm ở đây bởi vì cạn á. Dạ đúng rồi. Đây là cũng gần tới cái thác Đỗ Quyên rồi đúng không? Đây là thác khoảng gần 150 mét nữa. 150 mét nữa chúng ta sẽ chinh phục được cái thác Đỗ Quyên. Vậy thôi bây giờ anh em mình cùng chinh phục tiếp thôi. Rồi ok, xin mời rồi. Đúng, đây là cái thác trong những cái thác đẹp nhất của khả năng miền Trung. Dạ. Nó dài 300 mét. Wow. Và dòng suối này nó chảy từ đây về Sông Hương. Đây, về Sông Hương Huế. Dạ. Đây là đầu nguồn, thượng nguồn đây. Dạ. Đây. Tại vì sao mà đặt tên Đỗ Quyên em biết không? Dạ. Là bởi vì trên thác này là phân bố tất cả các loài hoa Đỗ Quyên. Hoa Đỗ Quyên. Hoa Đỗ Quyên như người em thấy đấy. Dạ. Đây, đó là cây nữa Đỗ Quyên đấy. Dạ. Đây. Nếu như mà bây giờ mà làm mùa xuân thì chắc chắn là ở đây sẽ ngập tràn màu đỏ của hoa Đỗ Quyên. Đúng rồi, mùa xuân là đỏ rực. Em đứng ở đây nhưng mà em cảm thấy là do rất là giống như là ở Bồng Lai Tiên Cảnh, bởi vì mây nó trôi đi nè, rồi còn thác đổ xuống nữa, cảm giác rất là phiêu lãng luôn. Tuyệt vời, cái thằng này nó chảy trắng xõa như cái mái tóc của Năng Tiến. Dạ đúng rồi. Đẹp lắm. Thác Đỗ Quyên cao khoảng 300 mét với dòng chảy trắng xóa như dải lụa dốc đứng nổi bật giữa rừng nguyên sinh. Thác được ví như một kiệt tác tự nhiên trong vườn quốc gia Bạch Mã. Tiếng thác đổ ầm ầm từ trên cao xuống cùng với tiếng chim hót, tiếng lá xào xạc tạo ra thanh âm như một bản hòa tấu của thiên nhiên. Thác nước đổ xuống trắng xóa hòa cùng mây mù bao phủ, làm cho khung cảnh nơi đây thêm phần huyền ảo và thơ mộng, càng tôn lên vẻ đẹp tự nhiên hoang sơ của cảnh quan. Thác Đỗ Quyên tung bọt nước trắng xóa quanh năm, nhưng thời gian đẹp nhất để ngắm cảnh ở đây là vào mùa xuân, cụ thể là tháng 3. Huế được ví là xứ sở của mưa, thì Bạch Mã là trung tâm mưa của Huế, và khu vực đỉnh Bạch Mã là nơi có lượng mưa lớn nhất Việt Nam. Lượng mưa lớn đã tạo nên hệ thống suối, thác hồ ngoạn mục trong vườn quốc gia Bạch Mã. Cái cây này là cây gì mà em thấy nó có hai cái lá khác nhau á anh? Cây này là thuộc nhóm một cây kim dao. Dạ. Kim dao. Nhưng gọi ở bên đây gọi là tùng Bạch Mã. Cây này là khá phổ biến từ độ cao 700 mét trở lên, lên 2.000 mét, thậm chí cao hơn nữa. Đây, thì cái cây này là thường là vào mùa này là nó rất rõ giữa lá đực và lá cái, cho nên người ta gọi là cái tùng Bạch Mã, lương tính. Lương tính. Ủa nhưng mà làm sao để phân biệt được lá nào là lá đực, lá nào là lá cái? Thì anh này cái lá mà nở như thế này là cái lá này là đực. Đây, cái lá như vậy á, là cái lá này là lá cái. Vì sao gọi là cái hoa quả nó đầu lên cái này là đó. Dạ.
khi tham quan một số nơi ở vườn quốc gia Bạch Mã thì em cảm thấy rất là thích thú và cảnh quan ở đây vô cùng là hùng vĩ và đặc biệt là hệ sinh thái ở đây rất là đa dạng. Nhưng mà ngoài những cái đó ra thì em rất là ấn tượng bởi vì nơi đây mình bảo vệ môi trường rất là tốt. Ở từng nơi khi mà khách du lịch đến đều có những cái bảng nhắc nhở khách du lịch là hãy bảo vệ môi trường. Thì điều đó cũng là tạo một cái động lực cho những người du khách và những lớp trẻ giống như tụi em ý thức được hơn trong việc bảo vệ môi trường. Anh cảm thấy rất vui khi Ngân đã đến tham quan Bạch Mã. Tuy nhiên vì thời gian của Ngân á ngon ngắn quá, thì mong sao nếu lần sau có chuyến đi sau giúp bạn bè cũng như gia đình đến tham quan tiếp ở vườn quốc gia và khám phá thêm. Em là một người rất là thích khám phá nên là chắc chắn là em sẽ quay trở lại đây cũng như là sẽ giới thiệu cho bạn bè cũng như là nhiều người biết thêm về vườn quốc gia của mình. Rất là cảm ơn anh Cảm ngày hôm nay. Nếu quý vị là một người thích khám phá thiên nhiên kỳ vĩ, muốn hòa mình vào những thanh âm của núi rừng thì vườn quốc gia Bạch Mã sẽ là một địa điểm lý tưởng mà quý vị không thể bỏ qua. Còn bây giờ, thời lượng chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.